Bây giờ mình hát một bài tặng bà nhá. Hát bài tặng bà xong đấy là mình hát tiếp nhá. Rồi. Xin Chúa hai một. Xin Chúa giúp lành cho đời cha mẹ của con. Tất cả các anh em, các cô chú, các dì, các cháu, các chắc chúc tuổi mẹ sang năm mới được tràn đầy ơn của Thiên Chúa. Tất cả các con, các cháu cô đến chúc tuổi mẹ. Mẹ chả biết nghe nói gì hơn. Xin Chúa chúc này cho chúng con và các cháu được mọi sự bình an trong Chúa. Và vợ chồng chúng con được bình an và hạnh phúc. Giờ anh em mình nâng ly thôi. Giờ xong rồi nâng ly thôi. Rồi nâng ly à? Con anh thôi. Con Hải, con anh đâu? Chú Hải. Dạ. Chúc mừng tuổi mẹ, chúc mừng năm mới mẹ, sức khỏe. Oh, no.